33 câu khẳng định tích cực, thu hút tiền bạc, đến với tôi trong vòng 48 giờ tới, hoặc sớm hơn. Tôi giàu có và thành công. Tôi có quyền giàu có và thành công. Tôi đang có cuộc sống giàu có và sung túc. Tôi có cùng tần số với sự giàu có và sự sung túc. Tôi xứng đáng giàu có vì tôi trao giá trị cho nhiều người khác. Tôi sở hữu nhiều tiền bạc và nhiều tài sản có giá trị cao. Tôi kiếm tiền thật dễ dàng và nhanh chóng. Tôi thích có nhiều tiền. Có nhiều tiền thật tốt. Tôi yêu tiền và tiền cũng yêu tôi. Tôi biết ơn các nguồn lực mang tiền bạc đến với tôi. Tôi biết ơn tất cả số tiền mà tôi đã nhận được. Tôi trân trọng tất cả số tiền mà tôi đang có. Tôi hạnh phúc với tất cả các khoản tiền đang đến với tôi. Tôi vui vẻ chi tiền và tiền lại quay về túi tôi. Tôi vui vẻ trước sự thành công và giàu có của người khác. Tôi vui vẻ đón nhận tất cả các khoản tiền đang đến với tôi. Tôi kiếm tiền rất dễ dàng và nhanh chóng. Tôi có khoản thặng dư tiền bạc tuyệt vời trong tài khoản ngân hàng. Tôi có nguồn thu nhập thụ động đủ chi trả cho cuộc sống mà tôi muốn. Tôi đang tự do về tài chính. Tôi sử dụng tiền vào những mục đích tốt đẹp và đúng đắn. Tôi sử dụng tiền một cách khôn ngoan, sinh lời và đúng đắn. Tôi là người chiến thắng trong trò chơi tiền bạc. Các cơ hội giàu có, phát tài đang đến với tôi. Tiền là hữu ích và cần thiết. Tiền đến với tôi mỗi ngày và ngày càng nhiều thêm. Tiền giúp tôi có một cuộc sống thoải mái hơn, dễ chịu hơn.
tiền giúp tôi sở hữu mọi thứ vật chất mà tôi muốn có. Tiền bạc chảy đến bên tôi như nguồn mạch liên tục, dạt dào và bất tận. Tiền là nguồn mạch giúp tôi trở nên giàu có và sung túc. Tiền xoay vòng liên tục trong cuộc sống tôi. Khả năng kiếm tiền, giữ tiền và phát triển tiền của tôi đang tăng lên từng ngày. Tôi dứt khoát nhận được tiền bạc đến với tôi trong vòng 48 giờ tới hoặc sớm hơn. Tôi vô cùng biết ơn món quà tiền bạc mà tôi nhận được trong 48 giờ tới hoặc sớm hơn. Tôi rất trân trọng khoản tiền này và chỉ sử dụng vào những mục đích tốt đẹp. Tôi biết ơn vì điều tuyệt vời này đã đến với tôi. Xin cảm ơn và cảm ơn.